Các bạn quê ở đâu và các bạn có biết quê của mình được đặt tên như thế nào hay không? Các tỉnh, các thành phố được đặt tên ra sao? Đây là một câu chuyện về những địa danh đã trở nên rất quen thuộc tại Việt Nam. Tất nhiên là không thể nói đầy đủ các tỉnh, các thành phố được, mà chỉ lựa chọn một vài khu vực hoặc một vài địa danh nổi tiếng mà thôi. Đầu tiên, vì sao Hà Nội lại có tên là Hà Nội? Hà Nội mang ý nghĩa là nơi nằm ở trong lòng sông. Hà nghĩa là sông, nội có nghĩa là bên trong, phản ánh vị trí địa lý của thành phố giữa dòng sông Hồng, con sông chảy qua miền Bắc của nước ta. Tên gọi Hà Nội được đặt chính thức vào năm 1831 dưới triều của vua Minh Mạng, thay cho tên gọi cũ là Thăng Long. Trước đó Hà Nội còn mang nhiều tên gọi khác như là Đại La, Đông Đô hay một tên nào khác nữa, bạn có biết được hay không? Ở phía Bắc có một tỉnh được mệnh danh là Việt Nam thu nhỏ, đó là tỉnh Quảng Ninh. Vậy thì Quảng Ninh mang ý nghĩa là gì? Quảng có nghĩa là rộng lớn, Ninh có nghĩa là yên bình. Quảng Ninh có nghĩa là vùng đất rộng lớn và yên bình. Nó thể hiện đặc trưng của một vùng đất trù phú ở Đông Bắc Việt Nam, nơi có Vịnh Hạ Long nổi tiếng. Năm 1963, Quốc hội đã phê chuẩn việc hợp nhất tỉnh Hải Ninh và khu vực Hồng Quảng thành một đơn vị hành chính mới, và đơn vị hành chính này cần phải có tên. Khá nhiều kiến nghị về cái tên mới, nào là Đông Bắc, nào là Hải Quảng, nào là Yên Quảng, nào là Hồng Hải. Và về sự kiện này, Bác Hồ đã gợi ý gọi là Quảng Ninh do ghép chữ Quảng của Hồng Quảng và chữ Ninh của Hải Ninh mà thành. Bác bảo Quảng Ninh có nghĩa là một vùng đất lớn an bình. Quảng Ninh là quê hương của Vịnh Hạ Long, một kỳ quan thiên nhiên đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới từ năm 1994. Quảng Ninh cũng được mệnh danh là vựa than của Việt Nam với trữ lượng than lớn nhất của cả nước, tập trung tại khu vực như là Cẩm Phả và Uông Bí. Quảng Ninh nằm ở phía đông bắc của Việt Nam, giáp với Trung Quốc qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái. Đây là trung tâm giao thương quan trọng giữa Việt Nam và Trung Quốc với các hoạt động buôn bán sầm uất. Cửa khẩu Móng Cái và cầu Bắc Luân chính là cầu nối kinh tế nổi bật của tỉnh. Tỉnh này thì có đủ tất cả những gì mà Việt Nam ta sở hữu. Bạn có ở Quảng Ninh hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Ngay bên cạnh Quảng Ninh đó là Hải Phòng. Hải có nghĩa là biển, phòng có nghĩa là phòng thủ. Hải Phòng có nghĩa là phòng thủ vùng biển. Tên gọi này phản ánh vai trò chiến lược của khu vực này như một cửa ngõ giao thương và bảo vệ phía Bắc của nước ta. Hải Phòng được hình thành từ thời nhà Nguyễn, khi vua Minh Mạng lập ra tỉnh Hải Phòng, tách ra từ trấn Hải Dương. Hải Phòng nổi tiếng là thành phố cảng, thành phố hoa phượng đỏ với sông Cấm và một phần biển của Vịnh Bắc Bộ. Gần Hải Phòng thì có Hải Dương. Hải ở đây cũng có nghĩa là biển và Dương có nghĩa là ánh sáng mặt trời, chỉ hướng đông nơi mặt trời mọc lên. Và Hải Dương có nghĩa là ánh sáng từ biển hoặc là vùng đất rực rỡ phía đông. Tên gọi Hải Dương là một tên gọi cổ. Tên gọi này xuất phát từ thời nhà Trần, quãng thế kỷ 13, khi vùng đất này thuộc lộ Hải Dương. Đây là một đơn vị hành chính rộng lớn, gồm cả những khu vực ven biển. Lúc đó, lộ này tương ứng với khu vực bây giờ gồm cả Hải Phòng và một phần của Quảng Ninh. Tuy nhiên, qua các triều đại, đặc biệt dưới thời nhà Nguyễn và thời kỳ Pháp thuộc, Hải Dương đã bị thu hẹp địa giới và phần diện tích ven biển trước đây đã được tách ra thành Hải Phòng rồi. Thế nên, dù tên gọi là Hải Dương, nhưng tỉnh Hải Dương lại không hề có biển. Ở khu vực miền núi phía Bắc chúng ta có Lào Cai, không biết là nó có liên quan gì đến thuốc lào hay không. Lào Cai xuất phát từ tên gọi cũ là Lão Nhai hoặc là Lão Cai. Đây là một địa danh được ghi trong sử sách thời nhà Nguyễn. Lão có thể là cách phiên âm ở trong tiếng dân tộc Thái hoặc dân tộc Tày. Còn Cai hoặc là Nhai nghĩa là chợ, là bến sông, là những nơi giao thương nhộn nhịp. Đầu thế kỷ 20 thì thực dân Pháp đã thành lập tỉnh Lào Cai, lấy tên một khu chợ biên giới nổi tiếng giáp với Trung Quốc. Lào Cai nằm bên sông Hồng, gần biên giới Việt Trung, nên tên gọi gắn liền với hoạt động buôn bán và vị trí chiến lược. Xa hơn về phía Tây Bắc, chúng ta có Điện Biên. Tên gọi Điện Biên bắt nguồn từ tên gọi đầy đủ hơn là Điện Biên Phủ. Đây là một phủ được đặt dưới triều của vua Thiệu Trị. Phủ Điện Biên thì trực thuộc tỉnh Hưng Hóa vào thời điểm đó. Điện có nghĩa là kiên cố và bền vững. Biên ở đây tức là vùng biên giới ở phía Tây. Khi đó thì khu vực này thuộc châu Mường Thanh từ thời nhà Lê, một vùng đất cổ của người Thái. Sau chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954, tỉnh Điện Biên đã được thành lập và giữ nguyên tên gọi để ghi dấu sự kiện chấn động địa cầu này. Cũng ở phía Bắc có tỉnh Ninh Bình, một tỉnh nổi tiếng về du lịch. Ninh có nghĩa là yên bình và Bình cũng mang ý nghĩa là hòa thuận và yên ổn. Ghép lại tên Ninh Bình mang ý nghĩa là vùng đất yên bình và ổn định. Tên gọi Ninh Bình xuất phát từ thời nhà Lý, khi vùng đất này thuộc lộ Đại Hoàng, sau mới đổi thành phủ Thiên Quan. Đến thời nhà Nguyễn, vua Minh Mạng đã lập tỉnh Ninh Bình giữ tên này để phản ánh mong muốn về một vùng đất thịnh vượng và thanh bình. Ninh Bình gắn liền với kinh đô Hoa Lư,
của thời nhà Đinh và thời nhà Lê, nên tên gọi này cũng mang dấu ấn lịch sử lâu đời. Qua Ninh Bình thì chúng ta có Thanh Hóa. Thanh có nghĩa là trong lành và xanh mát, còn Hóa có nghĩa là giáo hóa, khai phá và phát triển. Thanh Hóa có nghĩa là trong xanh và khai hóa. Tên gọi này phản ánh đặc điểm của một vùng đất trù phú, giàu tài nguyên thiên nhiên và có lịch sử lâu đời. Thanh Hóa là cái nôi của văn hóa Đông Sơn thời kỳ Đồ Đồng và là kinh đô dưới triều đại nhà Hồ. Quả thật, từ thời Bắc thuộc thì Thanh Hóa thuộc Cửu Chân, sau được đổi thành Hoan Châu. Đến thời nhà Lý, vùng đất này bắt đầu mang những danh xưng liên quan đến Thanh. Và dưới triều Hồ, Thanh Hóa được chọn làm kinh đô, cụ thể là Tây Đô. Đến thời nhà Lê, tên gọi Thanh Hóa chính thức được định danh, thể hiện mong muốn về một vùng đất trong lành và phát triển. Qua Thanh Hóa thì đến Nghệ An. Nghệ bắt nguồn từ chữ nghĩa có nghĩa là đẹp và tốt, còn an nghĩa là yên bình, thể hiện mong muốn của người dân về một vùng đất trù phú và thanh bình. Tên gọi này không chỉ phản ánh đặc điểm địa lý, đó là một tỉnh ven biển gần sông Lam, mà còn gắn liền với lịch sử lâu đời, từ thời Bắc thuộc qua các triều đại phong kiến Việt Nam. Nghệ An là danh xưng có từ năm 1030 dưới thời nhà Lý. Lúc đó, vùng đất này được gọi là Nghệ An Châu Trại. Trước đó, cùng với Hà Tĩnh, Nghệ An thuộc Hoan Châu thời Bắc thuộc. Đến thời vua Lê Thánh Tông, khu vực này được đổi thành xứ Nghệ, sau đó là trấn Nghệ An. Đến năm 1831, vua Minh Mạng chia trấn Nghệ An thành hai tỉnh, đó là tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh. Trước đây, vua Quang Trung từng chọn Nghệ An làm thủ đô, gọi là Phượng Hoàng Trung Đô, nhưng sau đó dự định này không được thực hiện lâu dài. Liên quan đến Nghệ An thì phải nói đến Hà Tĩnh người anh em. Tên gọi Hà Tĩnh cũng được đặt vào triều vua Minh Mạng khi mà ông chia Nghệ An ra thành hai tỉnh là Nghệ An và Hà Tĩnh như vậy. Hà chỉ những con sông lớn chảy qua vùng đất này như là sông Lam, còn Tĩnh cho thấy sự yên bình và ổn định. Tiếp tục di chuyển vào phía trong, chúng ta có Quảng Nam. Quảng có nghĩa là rộng lớn và Nam tức là phía Nam. Quảng Nam có nghĩa là mở rộng về phía Nam. Tên gọi này xuất phát từ yếu tố địa lý khi Quảng Nam nằm ở phía nam của kinh đô Huế thời phong kiến thời nhà Nguyễn. Tên gọi Quảng Nam thể hiện khát vọng về một vùng đất trù phú rộng rãi. Quảng Nam nổi tiếng với phố cổ Hội An và thánh địa Mỹ Sơn. Đây là vùng đất giàu truyền thống văn hóa và lịch sử. Quảng Nam là một tỉnh ven biển của miền Trung nước ta, được tái lập vào năm 1997 sau khi tách từ tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng. Theo một số giả thiết khác thì tên gọi Quảng Nam thực tế có từ thời nhà Lê chứ không phải là đợi đến thời kỳ nhà Nguyễn mới xuất hiện. Tên gọi Quảng Nam đã xuất hiện khi vua Lê Thánh Tông mở rộng lãnh thổ Đại Việt về phía Nam và giả thuyết này nghe có vẻ phù hợp hơn. Giờ hãy đến với một số tên gọi ở khu vực Tây Nguyên, những cái tên mà không phải ai cũng có thể viết và đọc được cả. Đó là Gia Lai. Gia Lai thì xuất phát từ tên gọi của người Gia Rai, một dân tộc chính thức ở vùng đất này. Tên Gia Lai chính là cách phiên âm của người Việt. Trước đây thì người Việt gọi chung những đồng bào sống ở vùng cao như vậy gọi là người Thượng. Vùng đất này đã được sáp nhập vào lãnh thổ của Đại Việt trong quá trình Nam tiến. Ở Tây Nguyên còn có Pleiku. Đây là cách phiên âm tiếng Việt của Pleiker trong tiếng Gia Rai. Dịch ra có nghĩa là làng ở phía Bắc, buôn ở phía Bắc hoặc là làng đầu nguồn. Và đây chính là tỉnh lỵ của Gia Lai. Trước đây là nơi sinh sống chủ yếu của người Gia Rai. Một địa danh nữa ở Tây Nguyên đó là Kon Tum. Kon Tum thì bắt nguồn từ tiếng Ba Na. Trong đó Kon có nghĩa là làng hoặc là buôn, Tum có nghĩa là ao hoặc là hồ. Tên gọi này thì xuất phát từ đặc điểm địa lý của một vùng trũng dọc theo sông Đắc Pla, nơi có nhiều ao hồ, nhưng mà nay một số đã không còn rồi. Đây là vùng đất cổ của người Ba Na trước khi người Việt đến khai phá. Bạn có nghe đến cái tên Đắk Nông hay chưa? Đắk Nông ở trong tiếng Mơ Nông có nghĩa là nước hoặc là đất của người Mơ Nông. Đắk là nước, Nông là chỉ người Mơ Nông. Đây là dân tộc bản địa sống lâu đời ở trên vùng đất này. Tỉnh này được tách ra từ Đắk Lắk vào năm 2003. Tiếp đó, Đắk Lắk thì cũng xuất phát từ tiếng của người Mơ Nông. Đắk là nước, Lắk là hồ, liên quan đến hồ Lắk, hồ nước ngọt lớn nhất ở Tây Nguyên. Tên gọi này có từ thời người Mơ Nông sinh sống trước khi người Pháp lập tỉnh Đắk Lắk vào năm 1904 và chọn Buôn Ma Thuột làm tỉnh lỵ. Buôn Ma Thuột thì là một từ tiếng Ede. Buôn Ma Thuột dịch ra có nghĩa là làng của cha Thuột. Buôn là làng, Ma là cha và Thuột là tên con trai tù trưởng A Ma Thuột, người có uy quyền nhất vào cuối thế kỷ 19. Khi người Pháp đến thì họ đã chọn Buôn này làm trung tâm hành chính và phát triển thành thành phố. Còn về tên gọi Đà Lạt, tên gọi Đà Lạt bắt nguồn từ tiếng của người dân tộc bản địa, đó là người Lạch. Người Lạch là một nhóm dân tộc thuộc Cơ Ho. Đà Lạt thực tế không phải là tên gốc, mà tên gốc mà đọc chuẩn thì phải gọi là Đà Lạch, nhưng mà sau quá trình đọc thì mới biến âm thành Đà Lạt. Khi người Pháp khám phá và xây dựng Đà Lạt thành một khu nghỉ dưỡng,
họ vẫn giữ tên gọi Đà Lạt và phát triển nó trở thành một thành phố nổi tiếng. Đà Lạt đã chính thức trở thành một trong những trung tâm của tỉnh Lâm Đồng và tên gọi Đà Lạt cũng gắn liền với khí hậu mát mẻ và cảnh quan thơ mộng của thành phố. Và cuối cùng đó là tên gọi Sài Gòn. Tên gọi Sài Gòn có nhiều giả thuyết. Phổ biến nhất là từ Preinoco trong tiếng Khmer, có nghĩa là thành phố trong rừng, được người Việt biến âm thành Sài Gòn khi chiếm lĩnh vùng đất này từ thế kỷ thứ 17. Một giả thuyết khác cho rằng sài thì có liên quan đến cây sài là một loại cây gỗ, còn gòn là chỉ cây bông gòn mọc nhiều ở vùng đất này. Từ cuối thế kỷ thứ 17, khi chúa Nguyễn lập phủ Gia Định và Sài Gòn đã được gọi là tên chính thức, đặc biệt dưới thời Pháp thuộc. Năm 1976, Sài Gòn được đổi tên thành thành phố Hồ Chí Minh, nhưng tên gọi cũ đôi khi vẫn được sử dụng ở trong đời sống. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Quê của bạn ở đâu? Và bạn có muốn giải nghĩa quê của các bạn hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.